Hello các vợ, hôm nay anh làm cho mấy vợ món ăn vợ nào cũng thích nha. Khoai tây chồng mua về gọt vỏ đem đi rửa thật sạch. Thái cắt lát khoai tây thành miếng con chỉ nhỏ vừa ăn. Chồng đem đi luộc sơ qua để tí rán cho nhanh và cho ra hết bột trắng. Cho bột vào chiên, chồng mua bột chiên bắp khoai tây nhé. Rắc đều bột, lấy đũa rồi đảo đều lên. Chiên khoai lần 1 chín sơ qua, rồi chiên lại lần 2 cho giòn. Rắc đều bột phô mai, sau đó xóc lên cho thấm đều gia vị. Hoặc là nếu để lâu mà ăn không hết, các vợ có thể chiên lại bằng nồi chiên không dầu vẫn ngon nha. Xong rồi, xin mời các vợ nhé.